Hello, xin chào mọi người đến với kênh Văn Duy TV. Và ngày hôm nay mình muốn chia sẻ với các bạn một vài hiệu ứng âm thanh mà mình sưu tầm được trên mạng. Có một số bạn thì lên mạng thường hay xin những đoạn âm thanh của những hiệu ứng như những tiếng động đấm đá hoặc là những tiếng hài, tiếng troll. Thực ra việc tìm cái này cũng chịu khó, chúng ta lên mạng thì chúng ta sẽ tìm được thôi. Nhưng mình cũng đã sưu tầm sẵn một list danh sách các cái tiếng hiệu ứng âm thanh để các bạn dễ dàng lồng vào clip của mình. Đặc biệt là những bạn làm YouTube thì mình đã tải lên Google Drive rồi, thì các bạn chỉ việc lên trên này, mình sẽ share cái link ở đây cho các bạn ở phía bên dưới. Các bạn cho ta cứ tải về để sử dụng thoải mái. Và cũng thông báo các bạn luôn, thì những âm thanh này hoàn toàn là miễn phí, không dính bản quyền, và các bạn cứ sử dụng thoải mái. Nhưng có một điều thì các bạn nên sử dụng âm thanh này trong những trường hợp nó nhất định thôi, đừng nên dùng nhiều quá, sẽ gây lạm dụng và người xem họ sẽ rất là nhàm chán. Có thể một số bạn cũng đã có những hiệu ứng này rồi, thì một số bạn mới làm YouTube thì cũng rất cần chưa có, thì mình muốn chia sẻ cho những bạn nào mới làm YouTube chưa có, thì chúng ta có thể lên phía trên này để chúng ta có thể tải về xài thoải mái, hoàn toàn miễn phí nhé các bạn. 何？お前はもう死んでいる。Lồng tiếng vào thì cái động tác và cái âm thanh nó phải khớp với nhau, thì sẽ tạo hiệu ứng cho người xem nghe xem nó hấp dẫn hơn, như là tương tác khán giả nó cao hơn. Trong thời gian tới mình sẽ sưu tầm thêm một vài âm thanh nữa và mình sẽ chia sẻ cùng với mọi người nhé. Cảm ơn mọi người.